Xin chào các bạn, để có thể làm trải nghiệm những chiếc rìu theo như bình luận của các bạn trong kênh, thì chúng tôi sẽ sử dụng ba nan cáp quang 2 ly mốt với những kích thước như bạn đang thấy. Và tất cả các nan đều đã được vẽ dấu rõ ràng ở ngay giữa tâm. Tiếp theo, tôi sẽ xếp dấu tâm của nan số 2 vào đến dấu tâm ở nan số 1, rồi nhỏ keo giữ cố định chúng lại. Và tiếp tục xếp dấu tâm của nan số 3 lên trên dấu tâm của hai nan trước đó. Ta cũng sẽ nhỏ keo vào toàn bộ khe giữa của tất cả các nan, đồng thời buộc thêm dây thành từng đoạn trong khoảng đã ghép nối của thanh, giúp thanh này được thật chắc chắn. Để tạo ra một thanh cánh, rồi làm thêm một thanh nữa giống tương tự như thanh vừa làm được trước đó. Và đã có hai thanh cánh cho rìu. Tiếp đến, tôi sẽ sử dụng một nan cáp quang 3 ly với chiều dài 76 cm, dùng làm một thanh thẳng ở giữa. Bây giờ ta sẽ buộc điểm giữa tâm của hai thanh cánh vào thân ở thanh thẳng với những kích thước trông như thế, rồi khép hai thanh của từng đầu cánh vào nhau, buộc cố định chúng lại. Tạo ra một hình cánh rìu, và từ vị trí nối nan thứ hai của thanh cánh, tôi sẽ buộc sợi dây giằng ngang qua. Để bề rộng của nửa cánh này sẽ còn lại 31 cm, và qua nửa cánh ở bên đối diện làm tương tự giống như thế. Rồi sử dụng thêm một đoạn cáp quang 2 ly mốt với chiều dài 30 cm. Ta sẽ xếp điểm giữa tâm của đoạn cáp này vào đến gần phía cuối ở thanh thẳng, rồi buộc lại ở đó, đồng thời buộc thêm dây. Tạo ra một hình ở phía dưới thân rìu như bạn đang thấy. Sau đó, may vải cho khung rìu này. Để hoàn thành xong được một thân rìu trông cũng khá hay. Và để nối dây cho rìu thì từ thanh thẳng phía trên đầu, tôi sẽ đo qua hai bên ở thanh cánh trên 7 cm và dùi thành lỗ tại hai vị trí đã vẽ dấu. Đồng thời dùng một đoạn dây dài 42 cm, ta sẽ buộc vào hai lỗ đã dùi được. Tạo ra một dây lèo ngang, rồi sử dụng thêm một đoạn dây khác dài khoảng 1,10 m. Từ một đầu của sợi dây này, tôi sẽ thắt nó thành một vòng. Và xỏ vòng vừa có được qua giữa sợi dây lèo ngang, thắt chặt lại ở đó. Với đầu còn lại của sợi dây 1,10 m, ta sẽ buộc nó vào thanh thẳng ở phía dưới của cánh rìu. Để có được một sợi dây lèo dọc, và dùng thêm một đoạn dây khác dài khoảng 50 cm, ta cũng sẽ thắt thành vòng ở một đầu của đoạn dây và xỏ vòng vừa có qua giữa sợi dây lèo dọc, rồi siết chặt. Với đầu còn lại của sợi dây 50 cm, tôi sẽ buộc nó vào một đoạn cáp ngắn. Như vậy, ta đã buộc xong dây lèo cho rìu. Ở đây, chúng tôi cũng đã làm được 4 chiếc đuôi có kích cỡ tương đương nhau, và chúng được làm hoàn toàn từ túi bóng, loại hay dùng để đựng đồ, với mỗi đuôi có bề rộng 3 cm và dài khoảng 23 m. Tại thời điểm này, ngoài trời mát mẻ và gió đang rất mạnh, tôi sẽ cẩn thận dán tất cả 4 chiếc đuôi có được vào phía cuối của thân rìu.
rồi bắt đầu thả xem sao. Bạn thấy khi diều đã bay lên trên cao, nhìn nó trở nên tuyệt đẹp với những chiếc đuôi dài lê thê như đang nhảy múa thướt tha giữa một khoảng trời rộng lớn bao la. Kèm theo đó là những đợt kéo dây rất căng bởi những cơn gió mạnh đang ào ào kéo đến. Mải mê ngắm nhìn theo chiếc diều vui nhộn đang bay với một khoảng thời gian rất lâu, tôi chợt nhớ ra rằng chúng tôi vẫn còn một chiếc diều khác cần được làm trải nghiệm theo như bình luận của các bạn. Về nhà, tôi lấy ra một số nan cáp quang rồi chọn ra 5 nan cáp quang 3 ly với những kích thước như bạn đang thấy. Và tất cả các nan đều đã được vẽ dấu ở giữa tâm. Tiếp theo, tôi sẽ xếp dấu tâm của nan số 2 vào đến dấu tâm ở nan số 1 rồi nhỏ keo giữ cố định chúng lại. Và tiếp tục xếp dấu tâm của nan số 3 lên trên dấu tâm ở hai nan trước đó. Rồi để tạm 3 nan vừa ghép được ở đây, tôi sẽ xếp tiếp dấu tâm của nan số 4 và số 5 vào nhau. Ta cũng sẽ nhỏ keo để giữ cố định hai nan này. Đồng thời xếp dấu tâm của 3 nan đã ghép trước đó lên trên dấu tâm ở hai nan vừa làm được, rồi nhỏ keo vào toàn bộ khe giữa của tất cả các nan được ghép, tạo ra một thanh như bạn đang thấy. Và không quên buộc thêm dây thành từng khoảng ở thanh. Giúp nó được thật chắc chắn. Để có được một thanh cánh. Rồi làm thêm một thanh nữa giống tương tự như vậy. Và đã có được hai thanh cánh cho diều. Với việc làm một thanh cái ở giữa, ta sẽ còn có thêm ở đây một thanh carbon xoắn 1m40. Và để làm thanh đuôi, tôi sẽ sử dụng hai nan cáp quang 2 ly 5 với những kích thước trông như thế. Và hai nan này cũng đã được vẽ dấu ở giữa tâm. Ta sẽ xếp dấu tâm của hai nan vào nhau, rồi nhỏ keo. Và buộc thêm dây giúp nó được thật chắc chắn. Dùng để làm một thanh đuôi cho diều. Bây giờ tôi sẽ buộc điểm giữa tâm của hai thanh cánh và thanh đuôi vào thân ở thanh cái. Để tạo ra những kích thước như bạn đang thấy. Rồi từ những đầu cánh ở phía bên ngoài, ta sẽ khép chúng vào nhau và buộc cố định. Sau đó xoay khung diều qua mặt sau. Tôi sẽ vẽ lại một dấu rõ ràng ở thanh cái ngay giữa bụng cánh, rồi buộc dây kéo cong cánh theo như cách đang làm ở trong video. Đồng thời buộc thêm dây để điều chỉnh bề rộng của cánh được như ý muốn. Và để tạo dáng cho phần đuôi, tôi sẽ dùng thêm hai nan cáp quang 2 ly 1 với chiều dài 60 cm. Sau đó cắt lấy 4 đoạn dây dài khoảng 5 cm, rồi xếp những đoạn dây này vào từng đầu ở nan cáp quang và làm theo cách trông như thế. Tiếp đến, ta sẽ xếp một đầu cổ nan và một đầu phía bên ngoài của thanh đuôi
buộc cố định lại ở đó. Và lấy nan tiếp theo làm tương tự giống như vậy với phía ở bên đối diện. Sau đó từ vị trí buộc tâm của thanh đuôi tôi sẽ đo xuống 52 cm và vẽ dấu lại ở thanh cái, đồng thời khép hai đầu của thanh tạo dáng đuôi vào đến vị trí đã vẽ dấu rồi buộc cố định tại đấy. Và buộc thêm dây tạo hình giúp cho phần đuôi được mềm mại hơn. Đến đây thì phần đuôi đã xong. Tuy nhiên bạn cũng có thể buộc thêm cáp và dây ở đuôi này theo như ý mà bạn muốn. Để xong phần khung diều 2m được làm từ cáp quang. Việc còn lại là may áo vào khung để hoàn thành xong được một chiếc diều trông rất đẹp mắt. Thời điểm hiện tại bên ngoài trời gió đang ở mức 21 km/h và giật từng cơn rất mạnh. Tuy nhiên chúng tôi vẫn muốn xem diều có thể bay trong điều kiện như vậy không. Bạn thấy đấy, gió giật mạnh ở tầng dưới làm chiếc diều nhỏ sàng qua lại và bập bênh liên tục giống như chiếc thuyền đang nhấp nhô khi trải qua từng đợt sóng lớn. Nhưng điều đó lại làm cho chúng tôi cảm thấy rất phấn khích và muốn chơi đùa với nó nhiều hơn. Khi đã ở tít trên cao, bạn sẽ cảm thấy khá đau tay khi diều kéo sợi dây dù 1,2 ly rất căng. Mà nhờ vậy, diều lại đem đến một cảm giác thả cực kỳ đã.